công ty vải Nữ Tính trên hướng dẫn sử dụng máy cắt vải cầm tay thương hiệu Anisil. Thì máy này nó có hai loại, một loại là đường kính 1x10, một loại là đường kính 1x25. Bây giờ mình lật thùng nhé. Thì những cái máy ở đây thì nó đều có catalog hướng dẫn sử dụng, những miếng nhám và các phụ tùng cần thiết để mà các bạn có thể thay thế được. Áo mài này, than nó xài hết rồi thay này. Không có lâu mình thay. Lúc nào nó chạy không được thì thay. Lâu lắm, 1 năm. Nó có cho 2 cục ngoài, ví dụ mà xài bay rớt vậy mất rồi. Chưa cua. Vài vô. Đơn giản như thế hả? Lấy cây này nhét vô cái nấu đây này. Rồi. Rồi dưới này là cái thế dưới này này, xong rồi chỉ người ta.